Có bạn hỏi Thùy là người Nga có thể ngồi xe chịu tắc đường hàng giờ mỗi sáng thứ Bảy và chiều Chủ nhật để đi về Dacha 1-2 ngày, trong khi ngay Moscow cũng có nhiều công viên, khu vui chơi giải trí. Để trả lời cho câu hỏi đó thì hôm nay mời các bạn cùng theo dõi chuyến đi về Dacha của Thùy nha. Các bạn biết đó, thủ đô Moscow là một thành phố rất rộng lớn và đông dân. Cuộc sống nơi đây luôn vội vã, tấp nập và nhiều áp lực trong cuộc sống. Tất cả làm cho con người sống ở đây nhanh chóng mệt mỏi. Vậy thì họ cần phải nghỉ ngơi để nạp lại năng lượng. Và thủ đô Moscow cũng tập trung rất nhiều công viên rộng lớn. Có những công viên mà đi cả ngày cũng không hết. Vậy tại sao họ vẫn cần những khu dacha, khu nghỉ dưỡng? Thủ đô Moscow là thủ đô và là thành phố lớn nhất của nước Nga. Thành phố nằm bên sông Moscow, là trung tâm kinh tế lớn nhất của nước Nga với dân số ước tính là khoảng hơn 20 triệu cư dân. Moscow là thành phố lớn nhất, đông dân nhất ở khu vực châu Âu. Nó là nằm trong danh sách những thành phố lớn nhất thế giới và cũng là thành phố lớn nhất theo diện tích trên lục địa châu Âu. Và hôm nay thì gia đình Thùy sẽ trốn khỏi thành phố để về với vùng nông thôn bình yên. Nhà mình đã chuẩn bị đi xong rồi đây và bây giờ là 7 giờ rồi, bảo là đi 6 giờ mà khi nào cũng muộn hết ý. Cô em bé vào là khi nào cũng bị muộn. Tụi mình đi tới đây là 3 tiếng đồng hồ rồi và tụi mình đang dừng nghỉ ngơi ở một cái nhà thờ cũ để cho em bé hít thở một tí. Đi từ nhà Thùy tới Dacha đấy là khoảng 5 tiếng đồng hồ, xa quá. Dacha này là Dacha của thành phố khác chứ không phải là Dacha của Moscow nhé. Tại vì nếu mà từ Moscow mà về Dacha đi 5 tiếng này chắc chả ai mua được đâu hết các bạn ạ. Как называется это город? Переславль-Залесский. Что? Переславль-Залесский. Переславль-Залесский. Раз, два, три. Ôi dồi ôi, sốc quá. Tụi mình đã đi tới gần tới Dacha rồi đây. Sốc quá cả nhà ơi, nhưng mà tới đây này là khu Dacha. Bác của Thùy đang đi bộ ra dẫn đường này. Đây ạ, Dacha là những căn nhà ở ngoài ô, gần rừng cây, có vườn, có đất trồng cây. Những khu Dacha cao cấp hơn thì gần hồ nước. Những căn nhà này luôn hướng tới sự gần gũi với thiên nhiên và đặc biệt đó là sự riêng tư yên tĩnh, mà ở thành phố thì luôn ồn ào và náo nhiệt. Dù có những người chỉ về Dacha có 2 ngày cuối tuần, nhưng họ vẫn chịu chờ hàng dài tiếng đồng hồ kẹt xe để về. Về đó để nghỉ ngơi, để lấy lại cân bằng,
để vứt bỏ mọi thứ mệt mỏi lại trong thành phố, để hòa nhập với thiên nhiên, rừng cây xanh mướt, được nghe tiếng chim hót hay trồng những loại cây yêu thích như cây ăn trái, rau củ hay là những cây hoa xinh đẹp. Họ vui vì được làm nông dân, hay vui vì được đi vào rừng, hái nấm, vui vì được câu cá, được bơi lội và chèo thuyền. Hay đơn giản hơn là họ chỉ cần được ngồi dưới bóng cây và nhâm nhi tách trà, được hái trái cây ăn do chính mình trồng nên, được ngồi nướng thịt rồi ngồi ăn ngoài trời, hít bầu không khí trong lành. Và hơn tất cả, họ được tự do, thoải mái, riêng tư trên mảnh đất của mình, trong căn nhà của họ, được nghỉ ngơi sau một tuần làm việc mệt nhọc và sẵn sàng cho tuần tiếp theo. Vì có nhiều lý do lắm các bạn ạ. Và để biết thêm thì mời các bạn tiếp tục xem video này của Thùy nhé. Смотри, давай я буду снимать. Ой. О, смотри, огурец. Смотри, какой. Ой, большой, ой. Вот это будет хорошо кушать, он мягкий, вкусный. Давай я тебя сниму. Сейчас? Я тебя снимаю, я тебя снимаю. Да. Давай. Вот большой оставим, он будет вкусный. Ну, это... А старый? Перерос. Ой, помидор. Лавочку надо брать, эту, подходить и кушать, насадить и есть. А то черный. На том и на этом куске много ягод. Черный не так давно стал зреть, потому что они позже созревают. Только по-русски говорим, по-русски. Да, нет, только по-русски. Trời ơi, ngon quá các bạn ạ. Đây nè, quả này là quả gì thì quên mất rồi, hình như là quả giống như là quả mâm xôi nhỉ, là quả gì đi. Thì đang ở Đa Cha này cả nhà. Ôi, cứ tới những khu Đa Cha như thế này thì các bạn có thể hái và ăn tại chợ luôn đi các bạn ạ. Tại vì nó không có phun thuốc hay là gì hết ý, nó rất là sạch sẽ tự nhiên ý. Rồi ngon quá. Ôi, ngon lắm. Trời ơi, nhìn này cả nhà. Ui, quả bí. Bắp. Wow. Bí này các bạn, đi đọc này. Trái cây nè, trái cây này cả nhà ơi, nhiều quá. Mấy trái này cứ hái và ăn tại trận đây nè, ngon lắm. Ngon quá. Quả gì đây? Ủa, đây là ớt chuông à? Hoa này nè. Ôi dồi ôi. Ô, pion.
Ôi mọi người nhìn nè. Ôi đỏ. Thích chưa? Ôi đây là này cả nhà. Đây là quả mâm xôi này cả nhà. Trời ơi thích quá trời luôn. Đây là hoa thực dược. Táo này cả nhà. Cái táo này. Đây là quả táo. Táo nhưng mà chưa có chín. Ôi dồi ôi. Nè. Quả mâm xôi quá trời luôn. Rồi thích thế. Nhìn cái chùm mâm xôi này. Ui. Trời ơi, thích quá đi thôi. Trời ơi, trái này cả nhà ơi, nhìn trái này. Salad, rau mùi tây. Ôi dồi ôi. Đây là rau thì là. Trời ơi, quả bí này cả nhà. Quả bí rất là to luôn. Ôi, thích chưa? Đây có quả nữa này. Hoa này cả nhà. Và đây là bờ rừng này cả nhà. Đây rừng này các bạn. Người ta ở gần rừng như thế này, ở đây là xung quanh bao quanh đây đều là rừng, nên là cảm giác nó trong lành, cây cối rất là nhiều luôn. Đồ ăn này cả nhà, đây là rau dưa leo mới hái ngoài vườn. Đây là món súp đỏ rất là nổi tiếng của Nga. Compote cũng nấu từ trái cây ở ngoài vườn luôn ý. Bây giờ tụi mình sẽ đi vô trong rừng này các bạn. Đây là khu rừng. Đây là quay hướng này cơ mà. Đây, Thùy nghe bác thì nói là ở trong khu rừng này có cả động vật rừng, thú rừng, với là ngày xưa còn gặp được cả gấu nữa ấy cả nhà. Diện tích rừng của nước Nga là đứng đầu thế giới, với diện tích phủ xanh tại quốc gia Bạch Dương này chiếm tới 49,4%. Nghe có vẻ buồn cười nhưng mà các bạn biết không, Nga là thậm chí có đến 10% diện tích rừng mọc bất hợp pháp, nghĩa là chúng mọc trên những vùng đất vốn được quy hoạch làm đất nông nghiệp. Чернику-то можно есть? Вот она. This you bought, you can Чернику? Да? not eat. You can Đã uviera. scan it. Вон она. Không chỉ dừng lại ở rừng thì nước Nga có một hệ thống sinh thái hoàn chỉnh với động thực vật và các con sông và nhiều giống loài hoang sơ khác. Các bạn biết không, ở nước Nga thì nếu mà các bạn chặt cây thì các bạn phải xin phép, nếu không thì các bạn sẽ bị vi phạm pháp luật. Thiên nhiên ưu đãi nước Nga rất là nhiều luôn đi các bạn ạ. Các bạn đi vào những cái khu rừng như thế này thì các bạn dễ dàng bắt gặp được những loại cây ăn trái như là việt quất, mâm xôi. Và tới mùa thu ấy, thì ở những khu rừng này là bạt ngàn những vạt nấm ấy các bạn ạ. Nấm rừng ấy thì đang ở trong rừng này cả nhà. Và hiện tại thì quả mâm xôi rừng. Bacari này. Для меня? Спасибо. Вот черника, видишь? Вон черника. Ôi,
Ôi mình không ra. Quả Việt quất ở trong rừng này các bạn. Ở đây thì có quả Việt quất, quả mâm xôi và cả quả dâu đất nữa ấy. Những thứ này đều là được mọc hoang dã tự nhiên. Ой, ты там такой красивый. Tụi mình đi dạo ở trong rừng vào thời điểm hiện tại là khoảng 6 giờ tối. Nhưng mà trời vẫn đang còn rất là sáng ấy các bạn ạ. Tại vì mùa hè ở nước Nga ấy, thì ngày dài đêm ngắn. Tụi mình đang ở trong rừng và tụi mình hái Việt quất và mâm xôi rừng. Hái và ăn tại trận luôn đấy cả nhà. Ngoài các loại trái cây ở trong rừng này ra thì còn có nấm và các loại động vật nữa các bạn. Thùy nghe bác Thùy nói là ở đây có cả những loại thỏ, nai và ngày xưa thì còn có cả gấu nữa các bạn ạ. Có một việc thắc mắc đó là Thùy nghe mọi người nói ở nước Nga là rắn không có độc. Mặc dù là Thùy thấy có nhiều rắn, những cái con rắn nhỏ. Nếu mà bạn nào biết thì có thể comment ở bên dưới giùm Thùy với nha. Ngoài ra thì còn có rất là nhiều muỗi ở trong rừng ấy các bạn ạ. Và Thùy cũng nghe nói là muỗi ở Nga thì không có muỗi vằn gây bệnh sốt xuất huyết như các nước ở khu vực nhiệt đới như là ở Việt Nam mình. Thì đang ở Dacha này các bạn, và rời xa thành phố để đến với Dacha Bình Yên, những khu nhà ở nông thôn. Và hiện tại thì ở đây không có internet, không có wifi, không có 3G, không có gì hết ý. Nói chung là điện thoại cũng không sử dụng để lên mạng được. Thế nên là mọi thứ đều bỏ lại ở thành phố. Nông thôn bình yên ạ. Mọi người nhìn này, cái nhà này không có, chắc là người ta chưa có về đây làm vườn ấy, nên là nó hơi bị hoang một tí. Nhưng mà trời ơi, cái cây berry nhiều trái lắm luôn. Tụi mình tiếp tục đi dạo sau khi đi về từ rừng. Và hiện tại bây giờ là 7 giờ tối mà mặt trời vẫn còn rất là sáng đấy các bạn. Vẫn còn rất là nhiều ánh nắng và tụi mình ăn tối ở ngoài trời. Видите, плохо такое, да? Потом, когда она будет... Sáng sớm ngủ dậy ở vùng nông thôn bình yên, không khí thật sự rất là trong lành ý cả nhà. Ôi, những cái cảm giác như thế này ở trong thành phố thật sự không thể có được. Пойдем на солнце очень хорошо. Đi ra ngoài nắng của cả nhà.
tuyệt vời nữa. Hiện tại bây giờ là mới 6 giờ sáng ấy cả nhà, nhưng mà mặt trời đã lên rất là cao rồi. Tắm nắng buổi sáng sớm rất tốt cho sức khỏe, và cái cảm giác mà tắm nắng và hít bầu không khí trong lành ý thì rất là tuyệt vời, nên là mẹ con Thùy đang ngồi ở dưới nắng này cả nhà. Ваня, Ванюша, Ванечка, Ванюша, Ваня. Да, Ваня. Чудо такое. Và bác của Thùy đã chuẩn bị những ly compote được nấu từ trái cây trong vườn. Sáng sớm thưởng thức một ly compote thật là mát lạnh. Cuộc sống ở những cái khu Dacha như thế này ý, thì nó mang lại một cảm giác bình yên, yên tĩnh sau những tháng ngày bận rộn ở trong thành phố. Nhưng mà nếu mà các bạn ở đây một thời gian dài thì nó lại cảm thấy rất là buồn chán. Chính vì thế mà người dân Nga người ta luôn có một cái khu Dacha như thế này, và người ta vẫn ở trong những cái căn hộ trong thành phố. Nó như kiểu là tạo sự cân bằng trong cuộc sống ấy, chứ người ta không còn muốn sống một nơi. Đó là điểm đặc biệt của người dân Nga ở nước Nga. Các bạn nhìn này, cái căn nhà này với là nguyên cái mảnh đất như thế này ý, có giá là, từ nghe bác thì nói là có giá khoảng 3 triệu rúp, tức là khoảng 1 tỷ Việt Nam đồng dành cho nguyên cái Холли, иди sюда. Đất ở những cái khu nông thôn ở vùng Dacha như thế này ý, rất là rẻ. Nó khoảng bao nhiêu nhỉ? Như cái mảnh đất của nhà bác thì là 600 mét vuông, thì khoảng 600.000 rúp, tức là khoảng 100.000 rúp một mét là bao nhiêu ta? Khá là rẻ, 200 triệu đúng rồi, khoảng chừng 200 triệu Việt Nam đồng. Tại vì những cái khu như thế này thì nó chuẩn là nông thôn và nó không có được quy hoạch, nó không có được bảo vệ, nó không có khu bảo vệ, và nó cách xa thủ đô Moscow. Đây là khu Dacha của những thành phố khác cả nhà. Còn như cái khu của nhà Thùy mua ấy, thì nó lại ở gần thủ đô Moscow, với là nó có quy hoạch, có khu bảo vệ nên là giá nó sẽ đắt hơn. Cả nhà nhìn này, cái căn nhà như thế này gồm nhà với đất ấy. Đất là 600 mét vuông, với là căn nhà như thế này này có 400.000 rúp, tức là khoảng 150 triệu nhờ, 120 150 triệu Việt Nam đồng dành cho nguyên cả cái khu này, rẻ. Đây là giá cả ở Đông Đô của Nga, nhưng mà đây là ở những cái thành phố khác nha, xa thủ đô Moscow nha. Chỉ cần gần Moscow thì không có giá đấy đâu ạ. Да. Nãy giờ ấy, thì tụi Thùy đi ngang qua những cái khu Dacha như thế này, và người dân ở đây ấy, thì ai cũng nói xin chào với nhau á. Tức là nó cũng giống như ở Việt Nam mình là cuộc sống ở nông thôn thì người ta hòa nhã, thế nào nhỉ, hòa đồng hơn, người ta quen biết nhau hơn và tình cảm hàng xóm hơn so với ở trong thành phố. Thì nó cũng cảm giác như là ở Việt Nam mình ấy các bạn ạ. Ở đây là cả nhà, tại vì những cái đường như thế này ấy, thì nó không có quy hoạch nên là người ta không có làm đường đẹp, đường nhựa để cho mọi người di chuyển dễ dàng. Nhưng mà các bạn thấy không, ở nước Nga này nó cũng thế nào nhỉ, phân chia rất là rõ ràng nha. Tại vì giá cả ở đây khá là rẻ, rất là rẻ, thì khá là ngạc nhiên luôn ấy. Nhưng mà so với giá ở những cái khu gần thành phố hay là những khu vực khác ấy, thì nó khác nhau. Nói chung là ở nước Nga cuộc sống chênh lệch giữa thành phố lớn và thành phố nhỏ rất là nhiều luôn. Ở những cái khu nông thôn như thế này các bạn, có rất là nhiều chó luôn.
hầu như là nhà nào cũng nuôi chó, và tụi mình có con cún ấy, xong rồi đi nó cứ sủa khắp nơi, và em bé thì đang ngủ nữa chứ. Tụi mình chuẩn bị về á, và bây giờ thì bác của thầy kêu là ra Hải Vị Tây để làm quà đem về Moscow. Cảm giác mà được thu hoạch, làm nông dân mà thu hoạch những cái trái như thế này chắc là tuyệt vời lắm luôn ý. Nên là Thùy cũng mong rằng là sắp tới ra trai của Thùy ấy thì Thùy sẽ trồng thật là nhiều rau củ, trái cây. Phải giúp. Alright, you can go. I let it go. Oh, you go. Трудишься ты. Work Thì chắc hẳn rằng tất cả mọi người ai mỗi lần về quê thì đều sẽ mang theo những món quà quê quý giá như thế này. Thì đang hái những loại trái cây và rau củ để đem về Moscow. Và khi mà Thùy về lại tới vùng quê này thì Thùy càng nhớ Việt Nam hơn đấy các bạn ạ. 2 năm rồi kể từ ngày đại dịch, và Thùy cũng chưa được về quê, về Việt Nam ý. Nên là bây giờ thì mong rằng là dịch ở Việt Nam sẽ nhanh chóng được dập tắt và nhanh chóng được kiểm soát để cuộc sống được trở lại bình thường. Bây giờ thì chỉ có mong muốn là được trở về Việt Nam càng sớm càng tốt. Chúng ta cùng cố gắng để vượt qua đại dịch nha các bạn.